Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Quy mô của bữa tiệc đêm giao thừa năm nay đã vượt trội hơn hẳn lần trước, nhiều buổi dạ tiệc được tổ chức cùng lúc. Nhiều khán giả đã phải chuyển đi chuyển lại kênh để được xem các ngôi sao yêu thích của mình. Tuy nhiên, vì buổi tiệc là truyền hình trực tiếp nên nhiều bức ảnh lung linh được phòng làm việc của các ngôi sao up lên trước đó cũng không có tác dụng mấy. Truyền hình trực tiếp này là sự kiểm chứng nhan sắc thật của các ngôi sao tốt nhất, đặc biệt là các sao nữ. Sau khi mất công trang điểm kỹ càng thì khi lên trực tiếp lại chẳng khác nào bị bóc phốt ngay tại chỗ. Có một điểm giống nhau ở bữa tiệc đêm giao thừa đã trở thành đại hội tẩy trang. Đầu tiên, hãy cùng nhìn lại Angelababy, người được khán giả yêu mến. Cô tham gia bữa tiệc đón năm mới do đài truyền hình vệ tinh Chiết Giang tổ chức. Dù trong bức ảnh trông cô vẫn rất xinh đẹp nhưng vấn đề về màu da và cơ mặt cũng lộ rõ. Thường thì vẻ đẹp của cô ấy trong ấn tượng của mọi người khá khác biệt nếu hiệu ứng ánh sáng không quá tệ. Cộng thêm bộ lọc làm đẹp thì có lẽ Angelababy sẽ ăn ảnh hơn. Hãy nói về Quan Hiểu Đồng, người cũng nằm trong ống kính của đài truyền hình vệ tinh Chiết Giang. Rõ ràng là cô ấy đã hoàn toàn chống lại ống kính tử thần này nhờ tuổi của mình, mặc dù thực tế cô ấy trông có vẻ không trắng bằng các nữ diễn viên khác. Nhưng Quan Hiểu Đồng trên sân khấu vẫn vô cùng xinh đẹp, thậm chí không cần chỉnh sửa nhan sắc vẫn hút hồn người nhìn. Tống Tiến bất ngờ tham gia bữa tiệc đón năm mới của đài truyền hình vệ tinh Hồ Nam và còn hát ca khúc ngọt ngào Lúm Đồng Tiền Nhỏ với Tống Huy Long. Một lần nữa tiếp tục tái hiện couple chị em ở trong phim. So với đài truyền hình Chiết Giang, cảnh quay trực tiếp của đài truyền hình Hồ Nam cũng rất chân thực. Không có nhiều ánh sáng cũng như hiệu ứng đặc biệt để nâng cơ mặt, Tống Tiến đã bộc lộ ra hết nhan sắc thực sự của mình trong ống kính như vậy. Năm nay, đêm giao thừa của Địch Lệ Nhiệt Ba trông không có gì đặc biệt, thay vì đi theo con đường nóng bỏng hiện đại trước đây, cô ấy đã mặc trang phục dân gian Tân Cương, đội khăn che mặt đỏ và nhảy điệu múa Tân Cương. Có thể là do Địch Lệ Nhiệt Ba đủ đẹp một cách tự nhiên và gương của Đông Phương TV tốt hơn nhiều so với các đài khác, vì vậy cô ấy dường như có bộ lọc của riêng mình và hình ảnh dưới các cảnh quay trực tiếp thậm chí còn chân thực hơn so với các bức ảnh đã qua tinh chỉnh. Dương Tử thua đậm trong bữa tiệc đón năm mới của đài truyền hình vệ tinh Hồ Nam năm ngoái. Hình ảnh chụp trên sóng trực tiếp không được đẹp nhưng cuối cùng năm nay cô thể hiện được vẻ đẹp của mình và màn trình diễn trên sân khấu của cô rất mãn nhãn, cả về ngoại hình lẫn khí chất. Rất tuyệt vời, tất cả đều thể hiện cho thấy vẻ đẹp và sức mạnh thực sự của cô ấy. Cuối cùng, hãy nói về Dương Mịch, người đã tham gia bữa tiệc đêm giao thừa của CCTV. Bạn phải biết rằng cảnh quay CCTV là khó chịu nhất đối với các sao nữ, vì vậy không ngoa khi gọi đó là bữa tiệc tẩy trang thật sự. Tuy nhiên, buổi phát sóng trực tiếp của Dương Mịch không hề tệ. Sau khi nhan sắc bị giảm xuống, cô nàng trông nữ tính hơn bao nhiêu, có lẽ Dương Mịch như vậy là thật nhất. Bữa tiệc giao thừa năm 2021 đã kết thúc. Về mặt xếp hạng, truyền hình vệ tinh Hồ Nam vẫn đứng đầu, trong khi Đông Phương TV và truyền hình vệ tinh Giang Tô đang cạnh tranh vị trí thứ hai. Và truyền hình vệ tinh Chiết Giang đứng cuối bảng xếp hạng. Dù là từ đội hình khách mời hay từ nội dung chương trình, có thể nói chức vô địch của đài truyền hình vệ tinh Hồ Nam là chuyện đương nhiên. Tất nhiên, tiệc tối của mỗi nhà đài cũng có những điểm sáng. Năm nay, đêm hội giao thừa của đài Đông Phương rất có nhiều điểm đáng xem. Dương Tử được xem là một trong những khách mời VIP của đêm giao thừa đài Đông Phương, và cô đã hát liên tục solo 4 bài hát trên sân khấu, trong đó có Chúng Ta từ phim Hoan Lạc Tụng, Sữa Tươi Bánh Mì từ Thân Ái Nhiệt Ái, Bất Nhiễm đến từ Hương Mật Tựa Sương Khói, và Một Người Thích Một Người đến từ Quãng Đường Còn Lại Xin Chỉ Giáo Nhiều Hơn. Mỗi một bài hát đều làm cho khán giả liên tưởng đến mỗi một nhân vật mà cô từng đóng qua trong thời gian trước. Dương Tử mặc váy tiên nữ màu xanh lam hát trên sân khấu, nhìn từ xa rất xinh đẹp. Nhưng khi ống kính chiếu cận mặt, bạn sẽ thấy chiếc mũi của Dương Tử hơi thiếu tự nhiên, khi cô cười, cơ mặt trông cũng hơi lạ. Địch Lệ Nhiệt Ba biểu diễn điệu múa dân gian trong trang phục dân tộc tại đêm hội. Dù sau khi nhảy xong và ra trò chuyện với người dẫn chương trình nhưng cô vẫn không cởi khăn che mặt và duy trì vẻ bí ẩn của mình suốt đêm hội. Mong đợi nhất của Đông Phương TV là Tiêu Chiến và Biển Đỏ của fan dành cho anh trong đêm Tinh Quang Đại Thưởng vừa rồi đã được tái hiện trong sân khấu đêm hội giao thừa tối qua. Tiêu Chiến đã hát trọn vẹn 3 bài hát trên sân khấu. Động vật tổn thương sau khi yêu, Đừng hỏi tôi disco là gì nữa, Dã Chiến. Ngoài phần solo, Động vật tổn thương sau khi yêu và Dã Chiến, và Tiêu Chiến một lần nữa đã kết hợp cùng đàn chị Na Anh so ca với nhau và hát Đừng hỏi tôi disco là gì nữa. Tiêu Chiến lần đầu tiên hát Động vật tổn thương sau khi yêu. Giọng hát trong trẻo và thuần khiết cùng với sự quyến rũ trên sân khấu, sau đó hát Đừng hỏi tôi disco là gì nữa với Na Anh, quả là một sự kết hợp hoàn hảo. Cả hai người một lần nữa tái hợp song ca với nhau trên sân khấu và cùng tiến về phía trước một cách dũng cảm và không sợ hãi. Cuối cùng, Tiêu Chiến đã biểu diễn Dã Chiến với một giọng hát độc đáo.
tràn đầy sức mạnh trên sân khấu. Sau khi lên sân khấu đêm giao thừa của Đông Phương TV lần thứ 2, sau lễ trao giải Tinh Quang Đại Thưởng, fan hâm mộ đã làm cho Biển Đỏ xuất hiện trở lại khi Tiêu Chiến xong ca cùng Na Anh, tất cả đều cảm thấy thật quen thuộc và thân thiết. Không dừng lại ở đó, Tiêu Chiến cùng các ngôi sao Hoa ngữ khác đã gửi lời ước nguyện trong năm mới của bản thân vào thời khắc giao thừa. Không chỉ thế, MC còn nhắc đến anh và Dương Tử vì bộ phim Quãng Đường Còn Lại xin được chỉ giáo nhiều hơn của cả hai sắp được lên sóng. Đối với truyền hình vệ tinh Hồ Nam, Vương Nhất Bác lần đầu hát truyền nhân của Rồng cùng với Vương Lực Hoành, màn kết hợp của song Vương thật sự là sự mãn nhãn tuyệt vời cả về thính giác và thị giác cho người xem. Hai người đã biểu diễn rap, sau đó hát với sức mạnh đầy năng động và sôi động. Sau đó Vương Nhất Bác đã hát solo bài hát mới Quy Tắc Thế Giới Của Tôi, treo dây cáp từ trên xuống dưới, lại từ dưới bay lên một lần nữa, sau đó là lộn nhào, trông rất hùng dũng và tuyệt vời, thần sắc trông rất tự nhiên, không hề sợ hãi, tuân thủ các nguyên tắc và niềm tin. Không bao giờ sợ hãi hoặc nhượng bộ, luôn tiến về phía trước một cách quyết liệt nhất. Điều này đã được trình bày và thể hiện rõ chủ đề của bài hát này. Ngoài ra, Vương Lực Hoành và Hoa Thần Vũ, hai ca sĩ quyền lực trong giới nghệ sĩ, đã cho mọi người thấy thế nào là buổi diễn quy mô lớn và hoành tráng thực sự là như thế nào. Vừa qua cộng đồng mạng cũng đã chọn ra 3 điểm nổi bật nhất của đêm hội giao thừa của các đài tối qua. 3 điểm nổi bật nhất đó là chân của Quan Hiểu Đồng, eo của Vương Nhất Bác và khuôn miệng của Tiêu Chiến. Trang phục dự tiệc đêm giao thừa của Quan Hiểu Đồng quá dài, trên thực tế, đôi chân của cô ấy đã dài rồi. Quan Hiểu Đồng đang mặc một chiếc áo khoác ngắn màu trắng, kết hợp với một chiếc quần da đen bóng, với lớp trang điểm nhẹ. Thời tiết có thể quá lạnh và khuôn mặt cô ấy hơi ửng hồng vì lạnh. Người ta đoán rằng Lộc Hàm sẽ cảm thấy đau lòng thế nào khi thấy những hình ảnh này của bạn gái mình. Chiếc váy của Quan Hiểu Đồng quá ngắn đã để lộ ra đôi chân dài miên man. Cô ấy thật sự có một đôi chân rất đẹp và dài miên man. Quan Hiểu Đồng hát rất hay, chỉ là không biết tại sao cô ấy lại không hát chung sân khấu với bạn trai Lộc Hàm của mình. Có lẽ nếu hai người họ xuất hiện cùng nhau thì chắc chắn sẽ gây xôn xao lắm nhỉ. Một trong những niềm hạnh phúc của mọi người đó là đầu năm mới được ngắm nhìn những anh chàng đẹp trai. Vương Nhất Bác đã rất tuyệt trong bữa tiệc đêm giao thừa, anh ấy đã đu dây cáp từ trên cao bay xuống dưới, giống như một vị thần từ trên trời giáng xuống vậy. Góc áo bị gió thổi tung, lộ ra một đoạn nhỏ vòng eo trắng như sứ, hành động mượt mà và trôi chảy, quá là đẹp trai rồi. Vương Nhất Bác thực sự là một nghệ sĩ toàn diện. Vương Nhất Bác, ông hoàng sân khấu, luôn là người bùng cháy nhất trong lòng khán giả. Anh ấy hát rap rất hay, không biết các bạn có để ý không, dưới sân khấu có một biển xanh, đó là màu tiếp ứng của fan Vương Nhất Bác. Đồng thời tai nghe và micro của Nhất Bác đều có màu xanh lá cây, anh ấy đang thể hiện sự đáp lại với fan hâm mộ của mình. Tình yêu được cho đi và nhận lại, tình yêu từ hai phía dành cho nhau mới thật sự có ý nghĩa và cảm động. Tiêu Chiến làm sao có thể vắng mặt trong bữa tiệc đêm giao thừa. Tiêu Chiến đứng đầu trong số 100 người đẹp trai nhất thế giới. Chàng trai mặc đồ đỏ, viên ngọc trên ngực sáng rực rỡ, anh ấy đã dùng toàn bộ sức mạnh nhiệt huyết của mình để biến sân khấu trở nên bùng nổ và tuyệt vời. Bên cạnh đó anh ấy cũng đã mang đến cho khán giả 3 bài hát liên tục: Động Vật, Tổn Thương, Sau Khi Yêu, Đừng Hỏi Tôi, Disco là gì nữa, Dã Chiến, và khuôn miệng khi hát của anh ấy cũng rất quyến rũ. Tiêu Chiến cũng rất cẩn thận, chắc chắn là anh ấy đã chuẩn bị rất lâu. Màu quần áo của Tiêu Chiến giống với màu của biển đỏ của fan, anh ấy đang sử dụng cách riêng của mình để đáp lại người hâm mộ. Thời điểm Tiêu Chiến nhìn thấy biển đỏ bên dưới, hẳn là rất cảm động. Anh ấy có bàn bạc trước với Vương Nhất Bác không? Cả hai người đều có thể trùng hợp như vậy sao? Tiêu Chiến đã trưởng thành rất nhiều trong năm 2020, và năm nay cũng là năm đáng nhớ nhất của anh. Sau tất cả, rất nhiều thứ đã được trải nghiệm, anh ấy đã bắt đầu trưởng thành hơn, nam tính hơn, và cũng đã mang đến những tác phẩm mới toanh. Anh ấy hy vọng rằng mọi người sẽ trở thành những con người tốt hơn. May mắn thay, người anh ấy đã không từ bỏ ước mơ của mình. Cố lên Tiêu Chiến, tương lai tươi sáng đang chờ đợi phía trước.